Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi thời tiết cực lạnh ập đến, tôi nằm trên sofa ăn xiên nướng. Thịt trên bếp lò xèo xèo chảy mỡ. Tôi vừa sưởi ấm vừa uống trà, thảnh thơi vô cùng. Ngay lúc đó, bạn trai cũ và cô bạn thân An Thiển đang giãy giụa giữa ranh giới sống chết. Gửi tới tôi một đoạn video. Tôi cười tít mắt hỏi họ, muốn ăn không? Kiếp trước, vì tôi bắt gặp bạn trai Vương Lãng và cô bạn thân An Thiển gian díu, vạch trần âm mưu trùng cầu kết hãm hại tôi đoạt mạng. Em đã bị chúng thẹn quá hóa giận, đẩy thẳng ra ngoài cửa. Tôi hoàn toàn không ngờ rằng, rõ ràng là tiết trời tháng 9, vậy mà tuyết lại rơi dày đặc kỳ lạ. Nhiệt độ trong một đêm tụt xuống âm 5-10 độ. Và tôi đã bị đông chết ngay trước cửa nhà. Tôi hận bọn chúng thấu xương. Trong lúc mơ hồ, tôi đã thề độc, nếu có kiếp sau, hất định bắt cặp cẩu nam nữ này sống không bằng chết, không cho chết yên lành, giữa cái lạnh tê tái tới mức chết lặng. Bất chợt bị cái nóng thiêu đốt thay thế, tôi kinh ngạc mở mắt, phát hiện mình đang đứng trước cổng công ty. Theo bản năng, tôi cúi đầu nhìn điện thoại. 13 tháng 8, tôi vậy mà đã trọng sinh rồi. Tôi trở về trước thời điểm bị hại 20 ngày. Vừa kinh hãi, vừa mừng rỡ, tôi lập tức muốn quay về giết chết hai kẻ ti tiện kia, nhưng rất nhanh đã bình tĩnh lại. Tôi nhớ tới trận bão tuyết kinh hoàng trước khi chết. Nỗi sợ vẫn còn nguyên vẹn. Mùa hè năm nay, nhiệt độ nóng tới mức phi lý. Mọi người đều phải dựa vào điều hòa để sống. Nhưng ai mà nghĩ được, vừa qua tháng 9, nhiệt độ lập tức rơi xuống âm 5-10 độ. Điều cấp bách nhất bây giờ, không phải báo thù đôi cẩu nam nữ kia, mà là phải tìm cách sống sót qua mùa giá lạnh kéo dài không biết bao lâu. Tôi lập tức tới gặp lãnh đạo xin nghỉ việc. Sau đó quay về căn hộ đang chung sống cùng Vương Lãng, thu dọn tất cả đồ đạc quan trọng của mình. Nhưng tôi không vội rời đi. Trên đường về, tôi đã nghĩ kỹ rồi. Dù có rời đi, cũng phải khiến hắn khốn đốn. Tôi lôi giấy tờ của Vương Lãng ra, tải vài ứng dụng vay tiền online, điền hết thông tin cá nhân của Vương Lãng vào đó, rồi chuẩn bị một bàn đầy đồ ăn ngon, ngồi đợi Vương Lãng tan làm về. Vừa bước vào cửa, Vương Lãng thấy tôi cười dịu dàng bên bàn thức ăn thịnh soạn, liền sửng sốt. Tôi dịu dàng bảo với hắn, tôi dự định bán bớt căn nhà ba mẹ để lại, lấy tiền mua căn nhà hắn từng thích để làm nhà tân hôn. Vương Lãng và An Thiển luôn cấu kết với nhau, tìm cách dụ dỗ tôi bán căn nhà ba mẹ để lại, hòng chiếm đoạt tiền của tôi. Thấy tôi cuối cùng cũng đồng ý bán nhà, hắn vui mừng ăn uống rất ngon miệng. Tôi nói đã xin nghỉ phép 1 năm, sáng mai phải đi tìm môi giới bất động sản. Trong lúc ăn, tôi làm nũng lấy điện thoại ra đòi quay video nghịch ngợm. Vương Lãng vốn cực ghét bị tôi quay phim, nhưng giờ hắn phải nịnh nọt để tôi bán nhà. Em đành ngoan ngoãn nghe lời, bảo chớp mắt thì chớp mắt, bảo lắc đầu thì lắc đầu. Chỉ chốc lát sau, hơn 1 triệu khoản vay online đã lần lượt giải ngân. Tôi nhanh tay gỡ hết ứng dụng, rồi thản nhiên đặt điện thoại xuống. Ôi chụp mãi không đẹp, thôi không quay nữa. Không quay nữa. Bữa cơm đó, cả tôi và hắn đều vô cùng vui vẻ. Bầu không khí cực kỳ hòa hợp. Ngày hôm sau khi Vương Lãng đi làm, tôi thu dọn đồ đạc của mình rồi rời khỏi căn hộ. Ba mẹ trước khi mất để lại cho tôi 2 căn nhà. Một căn trong nội thành, một căn biệt thự nhỏ ở vùng ngoại ô. Dù vị trí hơi xa, giá cũng không thể so với biệt thự trong thành phố. Hưng nếu đổi nó lấy một căn hộ thương mại trong trung tâm, vẫn có dư giả, nhưng đây là ngôi nhà của tôi tuyệt đối không thể bán nó. Nhà đã lâu không có người ở. Tôi bắt đầu tính toán xem nên sắp xếp thế nào mới có thể chống lại đợt lạnh kinh khủng kia. Hệ thống sưởi dưới sàn hay điều hòa đều vô dụng. Tuyết lớn như thế, ống nước chắc chắn sẽ bị đóng băng, dây điện cũng dễ bị gãy đứt. Muốn dựa vào điều hòa hay hệ thống sưởi để chống lạnh hoàn toàn không thể. Hầm tránh bom, tôi đột nhiên nhớ ra. Tôi vội vã lao xuống tầng hầm. Ở bức tường phía đông tầng hầm có một cánh cửa sắt. Tôi dùng sức đẩy cửa ra, luồng khí lạnh lập tức ập tới. Chính là chỗ này. Năm đó khi ba tôi xây dựng căn nhà này, bức tường tầng hầm giáp nối đột nhiên sụp đổ, lộ ra một hầm tránh bom từ thời chiến tranh. Chỗ này mùa đông ấm, mùa hè mát, trong hầm lại rất khô ráo. Ba tôi khi đó đã sửa sang lại, làm thành kho chứa đồ của gia đình. Có hầm tránh bom giữ nhiệt thế này, tôi còn sợ gì nóng lạnh nữa. Đúng lúc đó, Vương Lãng gọi điện tới, bảo bối, Hải đã bán xong chưa? Chưa, đã liên hệ với môi giới rồi. Tôi qua loa đáp mấy câu, sau đó cúp máy. Tên cẩu nam đúng là giỏi diễn kịch, miệng thì toàn nhớ nhung. Hưng ngay cả việc đồ đạc của tôi biến mất cũng chẳng phát hiện, chắc giờ đang ăn mừng cùng An Thiển rồi. Vì cuối cùng đã lừa được tôi bán nhà, nhưng lúc này tôi chẳng dành để tâm đến hắn. Tôi còn việc quan trọng hơn phải làm. Sáng sớm hôm sau, tôi đã tìm người tới sửa lại hệ thống thông gió của hầm tránh bom. Tôi nhớ rất rõ,
Trước khi chết, tuyết lớn đã làm cong cả người. Vì vậy, hệ thống thông gió cũ chắc chắn sẽ bị tuyết bịt kín. Thợ chỉ nhận tiền làm việc. Không hỏi nhiều, không nhiều lời, giúp tôi lắp thêm những ống thép không dỉ dài cho từng cửa thông gió. Sau đó tôi lại mua 2 bộ lò sưởi. Một bộ chỉ để sưởi ấm, một bộ vừa sưởi ấm vừa nấu nướng. Tiếp theo là mua một lượng lớn củi và than. Tôi còn mua thêm lò nướng khi tận thế đến. Điện, nước, gazi đều không thể trông cậy, chỉ có củi đốt nguyên thủy mới là bảo đảm nhất. Vừa có thể sưởi ấm, vừa có thể nấu ăn. Mặc dù hầm tránh bom giữ nhiệt, nhưng tôi cũng không dám chắc nhiệt độ có hạ xuống mức biến thái nào nữa không. Phòng ngừa vẫn hơn. Nghĩ tới việc đường ống nước sẽ đóng băng, tôi quyết định thuê thêm thợ khoan giếng ngay trong tầng hầm. Giống như hầm tránh bom, ước giếng cũng có nhiệt độ ổn định. Dù bên ngoài có lạnh đến đâu cũng không đông đá. Thợ khoan giếng tỏ ra rất bất ngờ, vì người ta toàn khoan giếng ngoài sân. Sao tôi lại khoan trong tầng hầm? Tôi đã chuẩn bị sẵn lý do. Tôi nói mình đang nghiên cứu sản phẩm chăm sóc da, cần dùng nước chưa từng tiếp xúc ánh sáng. Người thợ lập tức bị tôi lừa gạt bằng bộ mặt nghiêm túc này, tin răm rắp, còn đầy vẻ khâm phục. Nhanh chóng giúp tôi khoan xong giếng. Tiếp đó, tôi bắt đầu tích trữ vật tư. Kiếp trước, chỉ sau một đêm, tuyết đã ngập tới thắt lưng. Trong tình cảnh đó căn bản không thể ra ngoài, lò sẽ mất điện. Tôi mua 10 thùng nến, 20 cục sạc dự phòng công suất lớn, 2 thùng bật lửa và 2 thùng súng bật lửa chống gió. 500 cân gạo, 50 cân bột mì, 20 thùng mì khô, 20 thùng mì ăn liền, 20 thùng nước uống, các loại rau củ khô, nước ngọt, cà phê, các loại đồ hộp, dầu gội đầu, cùng đủ loại đồ dùng chăm sóc cá nhân, cùng với đủ loại thuốc men mà tôi có thể nghĩ đến, mền lông vũ và áo khoác lông vũ dày mỏng đủ loại, còn mua thêm xẻng xúc tuyết, rìu và đủ loại công cụ cũng như vũ khí phòng thân có thể dùng tới. Cuối cùng, mọi thứ đã chuẩn bị xong, chiếc máy bay tư nhân của tôi cũng đã tới. Nhắc tới máy bay, mọi người thường xử lý máy bay mới thế nào nhỉ? Giường, bàn, ghế, các loại nội thất cũng đều là vật tư mới hoàn toàn, liên tục được chuyển đến nhà tôi. Bảo vệ khu dân cư và hàng xóm nhìn thấy nhà tôi suốt ngày ầm ĩ tháo dỡ, sửa sang, tôi chỉ nói với họ rằng nhà lâu không có người ở, giờ cần tân trang lại, nên việc thấy thợ tới lui họ vẫn không lấy làm lạ. Ai mà chẳng đổ tiền như nước trước khi chuyển vào nhà mới. Tiền à, chỉ là tiêu như nước thôi. Sau khi tôi sắp xếp xong tất cả vật tư, chỉ còn 1 tuần nữa là đợt đại hàn sẽ tới. Vương Lãng ngày nào cũng gọi điện, hỏi han chuyện bán nhà. Nhiều lần tôi suýt nữa thì cười phá lên. Mở màn hình camera giám sát mình lén lắp hôm rời đi. Hình thấy hắn vừa ngọt ngào gọi điện cho tôi, vừa mập mờ ôm chặt An Thiển trong lòng. Tôi vừa buồn nôn vừa bật miệng hỏi. Vương Lãng trả lời rất ngọt ngào. Anh yêu em không? Tất nhiên yêu rồi. Chồng yêu bảo bối của mình nhất mà. Nói xong, hắn liền hôn An Thiển một cái thật mạnh lên mặt. Bảo bối à, em nghe thấy không? Chồng lại hôn em này. Vừa dứt lời, An Thiển đã ôm hắn cười khúc khích. Tôi lạnh lùng đáp, nghe thấy rồi, nhưng sao tôi lại cảm thấy anh giống như đang hôn một con heo vậy? Gương mặt An Thiển lập tức sầm lại. Vương Lãng vội vàng ra hiệu cho cô ta đừng lên tiếng. Ngốc à, không được nói mình là heo. Tôi cười khẩy, ai nói tôi nói mình? À đúng rồi, gần đây anh có gặp An Thiển không? Vương Lãng hơi căng thẳng. Không, gặp cô ta làm gì? Không gặp thì tốt rồi, nghe nói dạo này cô ta đang vay nợ khắp nơi, để trả nợ cờ bạc cho anh trai mình. Khuyên thế nào cô ta cũng không chịu nghe. Lúc tôi rời đi, còn thấy có cô gái cõng một gã đàn ông béo lù vào một khách sạn gần đó, nhìn hao hao giống An Thiển, nhưng hy vọng là không phải. Nhìn thấy trong màn hình giám sát, sắc mặt Vương Lãng lập tức thay đổi. Khuôn mặt An Thiển cũng đầy vẻ bối rối. Tôi cười tít mắt rồi cúp máy. An Thiển và tôi là bạn cùng lớp đại học. Nhà cô ta trọng nam khinh nữ, anh trai lại không ra gì. Tôi rất thương xót cô ta, cố gắng đối xử thật tốt. Dù cô ta vì trả nợ cờ bạc cho anh trai phải ủy thân làm tình nhân của một lão già tên Vương ca, tôi cũng chỉ đau lòng thay cô ta. Chưa từng khinh thường, thế nhưng tôi thật lòng đối đãi. Cô ta chẳng những cướp lấy bạn trai của tôi, còn muốn cướp đi mạng sống tôi. Kiếp trước, vì đồ trang điểm ở nhà cứ liên tục bị hao hụt kỳ lạ, nên tôi đã lén lắp camera giám sát, nhưng chưa kịp báo cho Vương Lãng biết. Tôi đã tận mắt thấy hắn và An Thiển làm chuyện đồi bại ngay trên giường tôi. Sau đó, An Thi giục Vương Lãng mau chóng dụ tôi bán nhà và mua bảo hiểm. Nếu tôi không chịu nghe lời thì cưới trước, rồi tìm cơ hội giết chết tôi. Như vậy, với tư cách người thừa kế duy nhất, toàn bộ tài sản của tôi sẽ về tay chúng. Mà tài sản của nhà tôi cũng chỉ có 2 căn nhà.
Hiếu lắm cũng chỉ coi là mức sống trung lưu, có thể gọi là giàu có gì, tôi chẳng thể nào ngờ được. Chỉ vì chút tài sản đó, một người tôi xem như chị em ruột thịt, lại nỡ lòng muốn giết tôi. Kiếp trước, trong cơn phẫn nộ, tôi đã xông thẳng về nhà đối chất. Sau khi bị tôi vạch trần, hai kẻ khốn nạn đó liền đẩy tôi ra ngoài. Nhớ tới cảnh bị chúng đánh đập, lăng mạ, đuổi ra khỏi cửa. Hờ tới nỗi đau đớn khi bị đâm chết trước cửa nhà. Hờ tới việc tôi từng khóc lóc cầu xin mở cửa, chỉ xin được lấy lại điện thoại, giấy tờ tùy thân, nhưng chúng cũng không cho. Lòng tôi chỉ tràn ngập hận thù. Lúc này, trong màn hình giám sát, Vương Lãng đã bắt đầu chất vấn. An Thiền vội vã thề thốt, khẳng định mình tuyệt đối không đi thuê phòng với ai, còn cắn ngược lại nói rằng tôi vu khống. Tôi cười tươi nhìn cảnh hai kẻ đó cãi nhau ầm ĩ qua camera, chỉ tò mò xem bọn họ mất bao lâu mới phát hiện đồ đạc của tôi đã biến mất. Tôi còn mong chờ hơn, muốn biết khi Vương Lãng phát hiện mình gánh khoản nợ lớn khủng khiếp đó, hắn sẽ phản ứng ra sao. Chỉ tiếc rằng bọn chúng chỉ biết ba mẹ tôi để lại nhà. Hưng hoàn toàn không biết địa chỉ, cho nên cho dù biết mình bị tôi lừa, hắn cũng chẳng thể tìm ra tôi. Nghĩ tới vẻ mặt của hắn lúc đó, tôi vô cùng mong chờ, bèn tắt màn hình giám sát. Tôi ra ngoài, đến chợ mua đồ. Đợt nắng nóng kéo dài cuối cùng cũng rút đi. Người dân đón nhận sự mát mẻ đã lâu không gặp, nhưng tôi lại biết đây chẳng qua chỉ là cái kẹo mút ngọt ngào của thần chết trước khi ra tay. Tôi nhờ người bán rau giao hàng tận nơi, toàn là cải thảo, khoai lang, khoai tây, bí đỏ, những loại rau củ có thể bảo quản lâu dài. Tôi cất hết chúng vào sâu trong hầm trú ẩn. Cuối cùng, tôi thuê người ra cố cửa ra vào và cửa sổ. Thực ra tôi không lo bị người khác đột nhập. Khi đại hàn ập đến, tuyết sẽ ngập tới thắt lưng chỉ sau một đêm, không thể nào di chuyển nổi. Tôi chỉ sợ cửa nẻo bị tuyết đè vỡ nát. Khi đó, căn nhà cũng coi như xong đời, xong xuôi mọi thứ. Chỉ còn 2 ngày nữa là đại hàn kéo tới. Vương Lãng cuối cùng cũng phát ha, hắn đã nợ một khoản khổng lồ. Hắn vội vàng gọi điện cho tôi tra hỏi. Tôi vừa nằm dài trên sofa vừa ới ái hỏi, khoản vay gì cơ? Tôi đâu có biết. Tiền đều chuyển vào thẻ của em rồi, em còn dám chối. Vương Lãng tức giận gào lên. Dạ Vũ, em định làm gì hả? Ý anh là số tiền 1,23 triệu anh chuyển cho em hôm trước sao? Cuối cùng cũng chịu nhận rồi nhỉ? Cái gì mà em chuyển cho anh chứ? Bao giờ em chuyển cho anh? Chính là đêm trước hôm em dọn đi đó. Anh còn nói là trả tiền em đã cho mượn. Em còn bảo không cần gấp. Nhưng anh bảo anh em thì cũng phải tính sòng phẳng. Thì phải trả. Vương Lãng ở đầu dây bên kia gào ầm lên. Em nói cái gì vậy? Tôi gửi cho hắn một tấm ảnh, là một tờ giấy ghi nợ. Rõ ràng ghi hắn vay tôi 1,23 triệu tiền mặt, ký tên đầy đủ, cam kết trả trong vòng 1 năm, lãi suất 2%. Vương Lãng tức thì phát điên. Bao giờ tôi vay cô tiền chứ? Cô muốn gì đây? Muốn giở trò à? Vương Lãng tất nhiên không chịu nhận, hét ầm lên trong điện thoại. Bây giờ mau trả tiền cho tôi, không thì tôi báo cảnh sát. Tôi thản nhiên cúp máy, cười lạnh, để xem anh có vượt qua được tận thế không đã. Ngày cuối cùng trước khi tận thế bắt đầu, tôi kiểm tra lần cuối hệ thống thông gió của hầm trú ẩn, đóng chặt hết cửa ra vào. Tối nay tôi sẽ ngủ trong hầm trú ẩn này. Điện thoại có cuộc gọi đến. Là An Thiền, tôi không bắt máy. Mở màn hình giám sát, quả nhiên An Thiền đang ở đó, nhưng hai người họ đã không còn chút ngọt ngào nào như trước. Vương Lãng tức đến đỏ mặt tía tai, An Thiền thì cứ cầm điện thoại gọi liên tục. Cuối cùng, Vương Lãng ném thẳng điện thoại, mắng to, thật không ngờ cô ta lại thâm hiểm đến thế. Bao năm nay, tao lại không nhận ra chút nào. Mày ngu như heo vậy sao? Người ta bảo làm gì, mày là heo hả? Không phải mày luôn nói cô ta ngây thơ dễ lừa sao? Em tao mới tin cô ta như vậy. Thế là mày trách tao? Chẳng lẽ những gì cô ta nói là sự thật à? Số tiền đó đúng là mày vay cô ta sao? Làm gì có chuyện đó. Thế còn tờ giấy vay tiền là sao? Tao làm sao biết được? Giữa lúc bọn họ cãi vã, tôi đã ngủ thiếp đi. Thật nực cười. Đến nước này rồi mà chúng vẫn chưa phát hiện đồ đạc của tôi biến mất. Khi tỉnh dậy đã là 3 giờ sáng. Tôi thò tay ra khỏi chăn cảm nhận nhiệt độ. Đúng là lạnh đi nhiều. Tôi khoác thêm chiếc áo lông vũ dài thật dày. Tôi rời khỏi hầm trú ẩn, vừa bước ra, lập tức run lẩy bẩy vì lạnh. Nhiệt độ trên mặt đất còn lạnh hơn tầng hầm nhiều. Dù đã quấn chặt áo lông vũ, tôi vẫn run bần bật. Kéo rèm cửa sổ ra, một màu trắng xóa chói mắt. Từng mảng hư những bó bông trắng rơi xuống. Đó là tuyết lớn lẫn đá vụn. Đại hàn đã tới đúng như dự báo. Tôi lập tức quay lại hầm trú ẩn, chui vào trong ổ chăn, được vải vóc dày ấm bao bọc, khiến tôi cảm thấy cực kỳ mãn nguyện. Tôi mở màn hình giám sát lên. Vương Lãng và An Thi đang quấn chặt lấy nhau trên sofa với mỗi chiếc chăn mỏng mùa hè. Co ro run rẩy.
Máy điều hòa đang bật chế độ sưởi. Hưng An Thiền vẫn lạnh đến mức hai hàm răng va vào nhau. Sao lại thế này? Điều hòa cũng không ấm. Sao lại thành ra thế này? Vương Lãng run rẩy lắc đầu. Không biết nữa. Trước giờ toàn là Dạ Vũ lo hết mọi thứ. Không đúng, đồ đạc của Dạ Vũ hình như mất hết rồi. Ồ, hay thật đấy, cuối cùng cũng phát hiện ra rồi. Tôi nằm nửa người trong chăn, cười lạnh, nhìn màn hình giám sát. Tôi bật cười thành tiếng. Chẳng bao lâu nữa bọn họ sẽ phát hiện, không chỉ chăn ấm áo giày đều biến mất, mà ngay cả đồ cũng không còn. Tôi đã dọn sạch toàn bộ thực phẩm trong nhà trước khi đi. Chỉ còn lại chút đồ uống. Giờ thì bọn họ chỉ còn biết cầu nuôi. Trong cái thời tiết lạnh thấu xương này, vẫn còn có ai giao đồ ăn cho. Tôi đang vui vẻ cười thì điện thoại bỗng reo vang không ngừng. Là Vương Lãng gọi tới. Tôi nhấn nghe. Không biết vì quá tức giận hay sao mà Vương Lãng nghẹn lời. Chỉ nghe tiếng thở phì phò nặng nề. Tôi im lặng, kiên nhẫn chờ đợi. Thì ra cảm giác mèo vờn chuột lại tuyệt đến thế. Vương Lãng hít sâu một hơi, hạ thấp giọng, hỏi đầy ẩn nhẫn. Dạ Vũ, rốt cuộc em muốn làm gì? Anh đang nói gì vậy? Em nói em về bán nhà, thực ra là lừa anh đúng không? Em đã dọn sạch đồ đạc mang đi rồi, căn bản đâu có định quay lại nữa phải không? Hắn nghiến răng ken két, bán nhà chưa chắc là giả. Hưng em không định gặp lại anh thì đúng là thật. Vương Lãng, ngay từ đầu, không phải anh đã mong em đừng quay lại rồi sao? Em nói gì thế? Nếu anh có chút quan tâm em, thì đã phát hiện từ lâu rồi, đồ đạc em mất hết. Một tuần phép cũng qua mà anh chẳng hề hỏi tại sao em chưa về. Nói xong, tôi dứt khoát cúp máy. Chuyển điện thoại sang chế độ im lặng, vùi mình vào chăn ngủ tiếp. Khi tỉnh dậy, đã là 10 giờ sáng hôm sau. Điện thoại đầy ắp tin nhắn mắng chửi của Vương Lãng. Tôi cười nhạt lướt qua, tôi còn chưa nỡ chặn hắn đâu. Không xem thêm chút cảnh hắn nổi điên. Chẳng lẽ uổng phí nỗi đau tôi từng chịu đựng khi bị đồng chết kiếp trước. Tôi mở WeChat, một loạt tin nhắn ập đến. Một bộ phận nhỏ vẫn đang vui mừng vì có tuyết. Hưng phần lớn đều than trời vì không thể ra ngoài đi làm. Mọi người đều ngơ ngác. Tại sao tháng 9 lại có tuyết rơi dày thế này? Thậm chí còn lạnh đến như vậy. Đây là Giang Nam mà. Nhưng bất kể vui mừng hay than vãn, vẫn chưa ai nhận ra thảm họa thật sự đã bắt đầu. Tôi đặt điện thoại xuống, rồi dậy rửa mặt chải đầu. Tôi đi thẳng đến bếp tầng 1. Phát hiện khí gassy vẫn còn chưa bị cắt. Thế là nồi lửa nấu ăn. Trong cái lạnh thấu xương này, phải ăn một bát mì nóng hổi mới thấy dễ chịu. Khi điện và gassy còn dùng được, tôi quyết định cứ tận dụng hết mức điện và gassy để sinh hoạt. Dù sao đợt đại hàn này cũng chẳng biết kéo dài bao lâu. Số củi tôi tích trữ được thì càng phải tiết kiệm càng tốt. Lúc này tôi mới phát hiện tuyết đã sắp vùi kín hết cửa sổ. Qua kẽ hở nhỏ còn nhìn thấy những cụm tuyết to đùng đang rơi xuống như mưa đá. Tôi đột nhiên nhận ra, yếu tuyết cứ tiếp tục rơi thế này, căn nhà 2 tầng của tôi sẽ sớm bị vùi lấp. Một khi lấp kín cửa thông gió của hầm trú ẩn, tôi sẽ chết ngạt ở trong này. Ý nghĩ đó khiến tôi toát mồ hôi lạnh. Nhưng tuyết ngoài kia vẫn rơi dữ dội. Tôi chẳng thể nào ngăn nổi. Chỉ nghĩ đến việc Vương Lãng và An Thiền ở tầng 6 chưa chết rét, mà tôi đã bị ngạt chết trước, là tôi lại nghẹn ứ ở cổ. Phải đảm bảo cửa thông gió không bị bịt kín. Tôi lập tức đặt ống khói lò sưởi cách cửa thông gió 1 mét. Hơi nóng từ lò sẽ làm ống khói nóng bỏng. Tuyết rơi vào sẽ tan ngay. Nhờ vậy, cửa thông gió không bị nghẽn, khô dễ bắt lửa. Lò sưởi bùng cháy rất nhanh. Chỉ trong chốc lát, hầm trú ẩn đã ấm áp như mùa xuân. Tôi mở màn hình giám sát lên. Thấy trên ghế sofa, Vương Lãng đang giận tím mặt, gào thét chửi bới. Con tiện nhân Dạ Vũ, đợi tuyết ngừng, tao sẽ đi tìm cô ta. Tao nhất định không tha. An Thiền co ro run rẩy. Chồng ơi, em đói. Ai mà chẳng đói. Đặt đồ ăn cũng chẳng ai nhận đơn. Tao còn làm được gì nữa đây? Nhưng sao nhà này chẳng có chút đồ ăn nào hết vậy? An Thiền bắt đầu nổi cơn thịnh nộ. Ăn, mày chỉ biết ăn thôi à? Nhìn hai kẻ tiện nhân đó khốn đốn, lòng tôi bao ớt nghẹ, bỗng chốc tan biến hết. Bao nhiêu cuộc gọi nhỡ và tin nhắn chửi rủa, tôi chỉ liếc qua như không. Có vài tin là từ An Thiền gửi, toàn những lời hỏi han ân cần, hỏi tôi đang ở đâu. Thật buồn cười. Cô ta còn tưởng tôi không biết cô ta đã ngủ với Vương Lãng. Vẫn còn diễn với tôi sao? Tôi lướt mắt qua tin nhắn, không trả lời mà mở nhóm chat cư dân khu chung cư. Cả nhóm đang rôm rả bàn tán về trận tuyết này. Đến lúc này thì chẳng ai bận tâm chuyện đi làm nổi nữa. Mọi người đều đang than thở mất nước và lạnh cóng.
Tôi gửi một cái bao lì xì vào nhóm, ngay lập tức thu hút sự chú ý của mọi người. Sau đó, tôi tốt bụng nhắc nhở mọi người rằng thời tiết này quá kỳ lạ, không ai biết sẽ kéo dài bao lâu. Khuyên mọi người tiết kiệm nước sinh hoạt, lương thực và chăn ấm áo dày, chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Tôi nhắc họ khóa kỹ cửa nẻo. Lợ tuyết không ngừng rơi, nhiệt độ tiếp tục hạ xuống. Những người đói khát, rét mốt có thể sẽ làm bất cứ chuyện gì. Vương Lãng và An Thiền chắc chắn sẽ không cam chịu ngồi chờ chết. Đợi đến lúc không chịu nổi nữa, nhất định bọn chúng sẽ cầu cứu hàng xóm, mà tôi phải chặn đứt đường sống đó của chúng. Sau khi đã đánh tiếng với cả nhóm, tôi mở khung chat với An Thiền, gửi một tin nhắn, tôi đang ở nhà, còn cậu thì sao? Trong màn hình giám sát, An Thiền đã sắp bị đông cứng đến ngu người. May mà Vương Lãng phát hiện tin nhắn của tôi. Hắn đưa điện thoại cho An Thiền, giục: nhanh lên, Dạ Vũ nhắn lại rồi. Nhắn thì nhắn, có phải cô ta mang đồ ăn hay chăn ấm tới đâu? Hắn còn biết rõ thế à? Vương Lãng tức quá tát cho cô ta một cái, ngu thế. Mau hỏi địa chỉ của cô ta đi, chờ tuyết ngừng chúng ta đến đó đòi nợ. An Thiền cầm lấy điện thoại, ngón tay lạnh cóng run rẩy, cố gắng mãi vẫn chưa gõ ra được tin nhắn nào. Tôi liền chụp một bức ảnh trước lò sưởi. Ảnh hiện rõ ngọn lửa ấm áp, chén trà nóng trước mặt tôi, cùng vài món bánh ngọt. Tôi gửi tấm ảnh cho An Thiền, rồi lời biếng thu âm một đoạn giọng nói. Trời ơi, không ngờ lúc này lại có tuyết rơi, mà còn rơi to thế này. May mà nhà tôi có lò sưởi, chứ không chắc lạnh chết mất rồi. Gương mặt và động tác của An Thiền ngay lập tức cứng đờ, rồi nghiến răng ken két. Nó lại đang ngồi sưởi ấm, nó còn có đồ ăn, tại sao nó có thể sống sung sướng thế chứ? Dựa vào cái gì hả? Vương Lãng cũng bị chọc điên lên. Mau gọi cho cô ta, hỏi địa chỉ đi. An Thiền bấm gọi điện thoại cho tôi lập tức tắt máy. Vương Lãng giật lấy điện thoại, không ngừng gọi tới cho tôi. Tôi bật chế độ không làm phiền, ém điện thoại sang một bên, rồi đi nấu cơm trưa cho mình. Tôi định ăn một bữa thật ngon, còn phải gửi ảnh cho hai kẻ đó tức chết mới được. Tôi nấu món gà hầm lộn xộn mà ba tôi khi còn sống thích nhất. Một nồi đầy ắp thịt và rau, thơm lừng nóng hổi. Vừa nhìn đã thấy ngon miệng ở tận thế. Ai mà biết còn sống được bao lâu. Tôi phải đối xử tốt với chính mình, nhưng tôi vốn là người lương thiện. Đã có ăn có uống, sao có thể quên Vương Lãng và An Thiền được? Tất nhiên là phải chụp ảnh. Ôi gà hầm thơm phức gửi cho bọn chúng thưởng thức. Không ăn được thì nhìn cũng được. Trong màn hình giám sát, An Thiền vừa nhìn thấy ảnh liền run rẩy vì tức giận. Cô ta đấm thùm thụp vào người Vương Lãng. Em sắp chết đói rồi, anh còn không nghĩ cách đi. Hắn muốn gì chứ? Sao lại gửi ảnh này cho em? Vương Lãng đang bận gọi điện thoại cầu cứu cảnh sát. Chú cảnh sát, cháu không có gì ăn, cũng không có chăn ấm áo dày, sắp chết cóng mất rồi, làm ơn cứu chúng cháu đi. Không biết đầu dây bên kia nói gì, chỉ thấy lông mày của Vương Lãng nhíu chặt lại. Tôi phì cười không nhịn nổi. Không cần đoán cũng biết cảnh sát cũng lực bất tòng tâm. Tiết dày ngập đầu người thế này, chẳng lẽ cảnh sát bay tới cứu sao? Vương Lãng bực bội cúp máy. An Thiền cầm điện thoại, chia cho hắn xem ảnh. Anh nói xem, nó có ý gì đây? Vương Lãng nhìn chằm chằm vào bức ảnh, gương mặt tối sầm, ánh mắt đầy căm phẫn và hận thù. Tới chạng vạng, tôi lại lên sân thượng tầng 2, kiểm tra tình trạng cửa thông gió. Tuyết vẫn rơi dữ dội. Ống khói lò sưởi đang phả ra hơi nước. Đó là tuyết gặp nhiệt độ cao rồi bốc hơi, bay thành hơi nước. Tuyết đã tích đồng đến tận cửa sổ tầng 2. May mà cửa thông gió được tôi nối thêm ống thép không gì thật dài, nhưng nhiệt độ giờ đã tụt xuống thấp hơn nữa, không biết là âm bao nhiêu độ. Điện thoại đem ra ngoài liền tự động tắt nguồn vì lạnh. Tôi lạnh run lập cập, vội vã chạy về phòng, ôm lấy lò sưởi sưởi ấm cả nửa ngày mới hồi lại. Rồi tôi phát hiện không còn kết nối được với camera của Vương Lãng và An Thiền nữa. Trong nhóm cư dân, ai nấy đều đang than trời vì mất điện. Mất điện thì điều hòa cũng không dùng được. Đối với Vương Lãng và An Thi, vốn chẳng có quần áo hay chăn giày, đây chính là địa ngục. Lẽ ra tôi phải vui mừng, nhưng lúc này tôi lại không sao vui nổi. Giữa vô vàn tin nhắn trên điện thoại và những lời kêu cứu, còn có vô số tin tức về số người chết cóng trong trận tuyết này. Tôi đang định rót nước uống, trước mắt bỗng tối sầm lại, chỉ còn ánh lửa trong lò sưởi. Mất điện rồi. Tôi thở dài. Cuối cùng cũng đến bước này. Đèn dự phòng sáng lên, tôi cầm lấy điện thoại. Tạ ơn trời, ít ra còn sóng điện thoại. Tin nhắn chửi rủa vẫn tới tấp gửi tới. Mời Vương Lãng, còn có cả An Thiền. Hay thật, bây giờ thì khỏi giả vờ giả vịt rồi. Điện cũng mất.
Vậy mà còn chịu hao pin để chửi tôi. Tình yêu lớn đấy. Tôi mặc kệ họ. Để tiết kiệm pin, tôi tắt đèn dự phòng, chui vào chăn ngủ. Lúc tỉnh lại đã là 9 giờ tối. Chẳng còn tâm trí nấu ăn. Tôi bèn lấy món gà hầm từ hôm qua, hâm nóng trên lò sưởi, rồi ăn qua loa vài miếng. Đang ăn, đột nhiên đèn bừng sáng. Có điện rồi. Tôi mở điện thoại, nhận được một thông báo chính thức. Thông báo truyền đạt rõ 2 tin tức. Tuyết đã bắt đầu giảm. Chính phủ sẽ dùng máy bay rải muối để hỗ trợ dọn tuyết, đề nghị cư dân hạn chế ra ngoài trước khi có thông báo mới. Tuyết sắp ngừng rồi. Rải muối sẽ làm tuyết tan nhanh, mọi người sẽ sớm được cứu viện. Tôi run rẩy đặt điện thoại xuống, không kìm được bật khóc. Khóc cho cha mẹ đã khuất, cho kiếp cô đơn lẻ loi của mình, khóc cho tình yêu, tình bạn bị phản bội, bị tình kế đến mất mạng, khóc cho cái chết bi thảm kiếp trước. Tôi vẫn hận Vương Lãng và An Thiển. Nhưng giờ đây, tôi đã có đủ sức mạnh để đối mặt với cuộc đời mới. Tối hôm đó, tôi gần sáng mới chợp mắt. Lúc tỉnh dậy thì đã 3 giờ chiều. Tôi khoác áo lông vũ dày cộm, bước lên sân thượng. Quả nhiên tuyết đã nhỏ đi, những bông tuyết to dày biến thành những hạt nhỏ. Điều đó khiến tôi rất vui. Xuống bếp kiểm tra, thấy gassy đã bị cắt, may mà còn có điện. Tâm trạng tốt. Tôi quyết định nấu một bữa ăn ngon. Lấy thịt đã sơ chế sẵn ra, chấm bếp than, đặt vỉ nướng lên, bắt đầu nướng thịt. Nhưng miếng thịt nhanh chóng xèo xèo chảy mỡ trên vỉ. Tôi cầm điện thoại lên, lập một nhóm nhỏ kéo An Thiển và Vương Lãng vào, chụp lại cảnh thịt nướng mỡ bóng bẩy, rồi gửi qua. Sau đó tôi cười khúc khích thu âm một đoạn giọng nói. Muốn ăn không? Không thấy bên kia trả lời. Không rõ là điện thoại hết pin hay là hai đứa chết cóng rồi. Từ khi báo tuyết bắt đầu tới giờ đã 2-3 ngày. Chúng không có ăn, không có uống, cũng chẳng có áo ấm. Mất điện rồi, không biết chúng chịu đựng ra sao. Nghĩ mà thấy thật thương cho bọn chúng. Điện thoại bỗng đổ chuông. Tôi liếc nhìn. Ồ, là An Thiển gọi. Vì tâm trạng đang tốt, lần này tôi hào phóng bấm nút nghe máy. Bật loa ngoài, vừa kết nối. Bên kia đã thều thào gào lên. Dạ Vũ, cô có ý gì? Tôi đâu có ý gì. Chỉ muốn cho cậu xem thịt nướng thôi. Dạ Vũ, cô đang ở đâu? Ở nhà chứ đâu. Nhà cô ở đâu? Sao vậy? Muốn tới à? Tuyết lớn thế này chắc cậu đi không nổi đâu. Cô biết hết rồi phải không? Biết cái gì? Biết tôi và hắn, nói không thành lời. Tôi chẳng biết gì cả. Chỉ biết hôm nay thịt nướng của tôi thơm lắm. Nói xong, tôi dứt khoát cúp máy. Thực ra giữa tôi và bọn chúng đã chẳng còn gì để nói. Còn chịu trêu chọc một chút, cũng chỉ để tìm niềm vui nhỏ nhoi cho những ngày cô độc nhạt nhẽo mà thôi. Hắn lại gọi tới. Tôi không bắt máy, hắn liền gửi liên tiếp tin nhắn thoại. Nào là xin lỗi, nào là kể lể tình cảm, nào là cầu xin. Tôi cười lạnh, chắc là đói là, lạnh đến hồ đồ rồi. Đừng nói cứu, tôi còn sợ giơ tay bẩn. Dù tôi có nổi lòng từ bi muốn cứu hắn, tôi cũng chẳng tới được đâu. Tôi nhắn lại một câu, có thời gian van xin, chi bằng tự nghĩ cách tự cứu mình đi. Hơn nữa, cậu và Vương Lãng không phải yêu nhau thắm thiết sao? Dù có chết cùng nhau cũng là hạnh phúc mà, đúng không? Tôi đã nói thẳng thừng như vậy. An Thiển lập tức kích động, lại tiếp tục gửi cho tôi vô số tin nhắn thoại. Nhưng tôi chẳng buồn nghe nữa, trong mắt tôi giờ chỉ có mỹ thực. Nhưng suy cho cùng cũng từng quen biết. Tôi thấy mình cũng không nên quá tuyệt tình. Vì vậy tôi còn chụp thêm ảnh nấm nướng và tôm nướng, gửi cho bọn họ. Hi hi, ngắm đồ ăn cũng đỡ khát đơ đòi đầy nhé. Nhìn mỹ thực cũng coi như nò mắt. Đúng không nào? Tôi đúng là quá nhân từ rồi. Ngày hôm sau, tuyết cuối cùng cũng ngừng rơi, nhưng trời lại lạnh hơn. Tôi lên sân thượng kiểm tra ống thông gió, thấy vẫn ổn. Bèn trở lại hầm trú ẩn. Chỉ cần không còn tuyết rơi, tôi cũng chẳng có gì phải sợ. Những ngày sau đó, tôi cứ ở lì trong hầm trú ẩn, xem phim, chơi điện thoại, chơi game. Lâu lâu lướt tin tức, cập nhật tình hình bên ngoài. Chiến dịch dọn tuyết diễn ra rầm rộ. Hưng vì tuyết quá dày và nặng, chủ yếu vẫn phải tự lực cánh sinh, nhưng trời lạnh thấu xương. Theo thông báo chính thức, nhiệt độ ngoài trời hạ xuống âm 8-10 độ. Người thường ra ngoài chắc chắn tử vong. Ngay cả quân đội cũng phải tạm dừng hoạt động. Ngay cả thôn lạnh cực của Trung Quốc cũng chỉ xuống thấp nhất âm 5-18 độ mà thôi. Nhiệt độ như thế, ai mà chịu nổi. Tôi không còn bận tâm tới Vương Lãng và An Thiển. Hưng bọn họ lại chủ động tìm tới tôi. Vương Lãng gửi cho tôi một tấm ảnh chụp mình cuốn trong chăn.
Tiện nhân, cô tưởng lấy hết chăn giày là có thể làm tôi chết cóng sao? An Thiền thì gửi tới một bức ảnh khác, cô ta mặc áo bông của đàn ông, ngồi ăn mì gói, kèm theo dòng chữ: cô tưởng tôi không có đồ ăn chắc. Thất vọng chưa? Tôi ngạc nhiên thật sự. Thức ăn, quần áo đó từ đâu ra? Nhưng nhìn kỹ lại, tôi nhận ra quần áo trên người An Thiền và cánh nền phía sau chính là nhà của lão độc thân dưới lầu, tên đó ánh mắt râm rê. Nhiều lần bị tố cáo quấy rối phụ nữ. Một kẻ như thế, vậy mà trong thời kỳ khan hiếm lương thực vẫn chịu cho An Thiền ăn mặc, không cần nghĩ cũng biết An Thiền đã trả giá bằng thứ gì. Tôi chẳng thèm nói gì, chỉ tốt bụng chúc mừng cô ta và lão già râm rê hạnh phúc. Sau đó, tôi đăng luôn bức ảnh của An Thiền vào nhóm cư dân. Còn còng lão độc thân đó, chúc mừng nhé, chỉ bằng một gói mì ăn liền đã cưới được vợ mới. Nhóm cư dân nổ tung, người khinh bỉ, người châm chọc, càng nhiều hơn là cảm thán lão già kia đúng là mạnh tay thật. Chưa biết bao giờ thảm họa mới qua đi, cứu trợ của chính phủ cũng không biết bao giờ mới đến. Vậy mà hắn lại nỡ đem thức ăn quý giá cho người khác ăn. Có người còn đề nghị trao đổi với lão độc thân đó, mua thức ăn. Một lúc sau, lão độc thân cuối cùng cũng lộ mặt. Có lẽ đã nhận ra điều gì đó, vội vàng chối bay, chỉ là một gói mì ăn liền, thấy An Thiền đáng thương nên mới cho ăn. An Thiền ăn xong thì đi ngay, tôi lập tức làm bộ như vô tình nói: nhà An Thiền không còn thức ăn, cô ta và bạn trai muốn sống sót, chỉ có thể nhờ cậy vào hàng xóm mà thôi. Hy vọng các anh trong khu học theo gương lão độc thân, nhất định phải giúp đỡ nhé. Tôi vừa dứt lời, cư dân trong nhóm liền chửi ầm lên. Mọi người đều nói nếu trong nhà nào dám lấy thức ăn cho tiện nhân đó thì chém nhỏ làm nhân luôn. Tôi hài lòng đóng cửa sổ chat lại. An Thiền, Vương Lãng, yêu trong tình cảnh này mà các người còn sống được, tôi thật sự bái phục. Đợt lạnh giá cứ kéo dài. Thông tin về An Thiền và Vương Lãng mãi 10 ngày sau mới có, bọn họ đều chết rồi. An Thiền chết vì đói lạnh, còn Vương Lãng thì vì cố phá cửa nhà hàng xóm để cướp đồ, bị đánh chết. Ảnh được đăng lên nhóm. Tôi nhìn chằm chằm bức ảnh, sững người rất lâu. Có người nói, rõ ràng thấy đàn ông trong khu có lén lút cho An Thiền ít thức ăn. Vậy sao cô ta vẫn chết? Mà Vương Lãng thì lại có tinh thần hơn. Chẳng lẽ là vì An Thiền yêu Vương Lãng em dồn hết đồ ăn cho hắn? Tôi cười lạnh, tôi quá hiểu bọn họ rồi. Cả hai đều ích kỷ, độc ác, không ai chịu hy sinh vì ai cả. Vậy nên sự thật chỉ có một: đồ ăn của An Thiền bị Vương Lãng cướp sạch. Mùa thu năm 2022, đợt lạnh đột ngột bùng phát. Không ai nhớ nó kéo dài bao lâu. Khi tuyết cuối cùng cũng ngừng rơi, điện là thứ đầu tiên được phục hồi. Sau đó là gazi, dù trời vẫn lạnh buốt, dù tuyết vẫn chất cao như núi. Hưng lòng người giống như thần ngũ công, rời nó lấp biển. Nhưng khó khăn rồi cũng sẽ có ngày chấm dứt. Tôi ngồi bên lò sưởi, vừa nướng lửa vừa khe khẽ hát, tràn đầy niềm tin đợi ngày đó tới.